Cha của chàng trai bị tố cáo và thuyên chuyển công tác. Trước khi đi, ông đã giao phó tôi cho học trò ưu tú nhất của ông. Tưởng chừng đã tìm được cứu tinh. Nào ngờ chờ đợi tôi là vô vàn nỗi ấm ức và nhẫn nhịn. Người chồng vô tâm, người mẹ chồng hay gây rắc rối. Và mẹ con người bạn thời thơ ấu, sống ở nhà chồng tôi suốt 16 năm. Cho đến khi tôi bị dồn đến đường cùng, Tô Thanh Nhiên mới nhận ra một điều. Nhẫn nhịn không mang lại bình yên, chỉ khiến kẻ xấu lấn tới hơn. Người phụ nữ xấu xa cướp mất cha đỡ đầu của tôi, lại muốn cướp công việc của mẹ tôi. Thanh Nhiên, cậu không sao chứ? Tiểu Quân là đứa trẻ không hiểu chuyện. Tôi thay mặt nó xin lỗi cậu. Tô Thanh Nhiên, chỉ cần cậu đồng ý nhường công việc cho Vân Phương, ngày mai chúng ta sẽ đăng ký kết hôn. Sau này tôi sẽ bù đắp cho cậu. Tô Thanh Nhiên cố gắng mở mắt, nhìn ba người trước mặt với sự ngờ vực. Tôi không phải đã đồng quy vu tận với mẹ con bà ta sao? Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Tô Thanh Nhiên, cậu đang làm gì vậy? Tiểu Quân là đứa trẻ chúng tôi nuôi lớn. Đến lúc nó sắp lập gia đình, cậu đành lòng nhìn vợ chồng nó sống trong căn phòng chật chội sao? Tô Thanh Nhiên nhìn chồng với vẻ mặt đạo đức giả. Không khỏi buồn cười. Khi tôi mới đến nhà họ Tiêu, Tiêu Đượng Quốc đã đón mẹ con. Thẩm Vân Phương đến ở cùng. Lúc đó, ông ấy nói là giúp đỡ. Kết quả là ở suốt 16 năm. Ban đầu ông ấy nói Thẩm Vân Phương bị nhà chồng đuổi đi. Không có chỗ ở, đợi tìm được việc sẽ chuyển đi. Sau khi công việc ổn định, anh lại nói ký túc xá tập thể không tiện nuôi con. Đợi đủ tiêu chuẩn phân nhà rồi tính. Anh không hài lòng, tự mình tìm công việc cho Thẩm Vân Phương, được một phòng đơn. Cuối cùng, anh lại nói con còn nhỏ, không có ai giúp đỡ, thiếu tình thương cha, không tốt cho sự trưởng thành. Giờ con lớn rồi, hai mẹ con không những không chuyển đi, còn định ở chung với cô dâu mới. Những năm qua, Tiêu Động Quốc đã ưu tiên mẹ con bà ấy, để lại mọi uất ức cho tôi. Nếu hai mẹ con họ không đi, thì anh phải đi. Tiêu Động Quốc, anh muốn cho họ phòng của chúng ta. Tôi không ý kiến, sau khi chúng ta ly hôn, anh muốn sao cũng được. Không thể ly hôn, vậy thì anh phải lập tức bảo họ dọn đi, và hứa không bao giờ liên quan đến họ nữa. Cô nhất định phải ép tôi sao? Vậy thì ly hôn đi. Tôi không ngờ anh không có chút lòng trắc ẩn nào. Tôi và Vân Phương lớn lên cùng nhau. Chồng cô ấy chết để cứu mẹ chúng ta. Cả nhà chồng và nhà mẹ đẻ đều không chấp nhận cô ấy. Tôi đón mẹ con cô ấy về chăm sóc sai sao? Anh không sai, người sai là tôi. Tôi đã sớm nên rời đi, để tác thành cho các người. Chồng cô ấy có ơn với anh nên cưới cô ấy, nhận con cô ấy, chăm sóc họ danh chính ngôn thuận, để người khác không đàm tiếu. Tiêu Động Quốc nghe thấy sự mỉa mai trong lời nói của tôi, một cơn giận dữ bùng lên từ sâu trong lòng. Nếu không phải vì cô không thể sinh con, tôi đâu phải nuôi con trai người khác 16 năm. Tiêu Động Quốc, cuối cùng anh cũng nói ra. Tôi cứ tưởng anh sẽ giả vờ cả đời. Mặt Tiêu Động Quốc tối sầm lại, rồi anh bước nhanh ra khỏi cửa. Tô Thanh Nhiên đứng một lúc. Khi tỉnh lại, cô vội nắm lấy bản thỏa thuận trên bàn và đuổi theo. Sân nhà trống vắng không còn bóng người. Khi Tô Thanh Nhiên chuẩn bị quay lại nhà, cô đột nhiên nghe thấy giọng Thẩm Vân Phương và mẹ chồng Trương Quế Lan từ phòng bên cạnh. Thanh Nhiên lại cãi nhau với Động Quốc. Hay tôi dọn ra ngoài cùng Tiểu Quân? Đừng để ý cô ta, đồ sao trời còn dám cãi con tôi. Tôi nói Động Quốc đừng chữa bệnh cho cô ta. Lợi dụng lúc Động Quốc không có nhà, sáng sớm mai, chúng ta đưa cô ta vào bệnh viện tâm thần. Lúc đó, cô làm chứng cho tôi. Cố Lan, như vậy không tốt đâu. Động Quốc nói cô ấy không bị điên, chỉ là tâm trạng uất. Không sao đâu, Động Quốc bận rộn, không thể chăm sóc cô ta. Hơn nữa, Động Quốc sắp lên làm phó giám đốc. Khi ổn định, chúng ta sẽ đến đó. Đừng lo, Động Quốc không thể sinh con. Tôi sẽ luôn coi Tiểu Quân như cháu ruột. Cố Lan, đừng nản lòng. Ở thành phố lớn nhiều bệnh viện, nhất định sẽ chữa khỏi bệnh cho Động Quốc. À đúng rồi. Tôi nghe nói, những căn hộ mới xây đẹp lắm. Đáng tiếc là Tiểu Quân không giỏi giang. Không thể để Cố Lan hưởng thụ. Chuyện này dễ mà. Tôi nghe nói sau khi bố mẹ và anh chị của cậu ấy được minh oan, vừa có lương vừa được bồi thường, lên đến hàng chục nghìn. Tiểu Quân chỉ nói xấu vài câu. Cháu của anh ta đã muốn đánh nhau. Kết quả là người mất. Tiền này sớm muộn gì cũng là của chúng ta, vừa đủ để mua căn hộ.
Đúng rồi, chuyện Động Quốc không thể sinh con cô cứ giả vờ không biết. Đàn ông đều muốn giữ thể diện. Lúc kiểm tra, tôi đã vất vả làm mời giấu được hai người. Sợ rằng anh ấy sẽ lợi dụng con tôi. Tô Thanh Nhiên nghe thấy những lời này. Cô không kìm được run rẩy. Hóa ra người thực sự không thể sinh con là Tiêu Động Quốc. Hóa ra thành viên duy nhất của gia đình Tô đã chết để bảo vệ anh ấy. Biết rõ mọi chuyện, Tô Thanh Nhiên bình tĩnh đi vào bếp, mở bình canxi, sau đó đổ rượu khắp nhà. Đang bận rộn, Tiểu Quân bất ngờ bước vào. Cô làm gì vậy, đồ điên? Bà nội, mẹ ơi, mau vào bếp đi. Nhìn hai người hối hả đến, Tô Thanh Nhiên thở phào nhẹ nhõm. Cô lấy hộp diêm trong túi ra, quạt diêm rồi ném đi. Đau quá, tôi nhớ rất rõ cảnh này. Là khi họ ép tôi đổi công việc, tôi không đồng ý, rồi bị Tiểu Quân vấp ngã và đập đầu vào. Tô Thanh Nhiên, cô nghĩ kỹ chưa? Công việc tại văn phòng của Tiêu Động Quốc, tôi đã thi đỗ bằng năng lực của mình. Cô là kỹ thuật viên của nhà máy cơ khí. Chắc cô biết, nhiều thiết bị trong nhà máy là nhập khẩu. Cô nghĩ Thẩm Vân Phương, người chưa học hết cấp 2, có thể hiểu được tiếng nước ngoài không? Nhà Vân Phương trọng nam khinh nữ, nên cô ấy không được học cấp 2, nhưng cô ấy thông minh từ nhỏ. Chỉ cần học từ từ chắc chắn không vấn đề, tôi có thể dạy cô ấy. Đúng, cô ấy thông minh nhất. Vậy cô dạy hết kỹ thuật của mình cho cô ấy, rồi đổi công việc với cô ấy. Động Quốc, đừng nói nữa. Hai người sắp kết hôn rồi. Cãi nhau vì chuyện của tôi không đáng. Còn nữa, sao con cố ý làm ngã thím? Mau xin lỗi thím đi. Cô ấy không phải thím của con. Cô ấy cướp công việc của mẹ con. Cô ấy là người xấu. Tay Thẩm Vân Phương giơ cao, rồi nhẹ nhàng hạ xuống. Tiểu Quân bật khóc lớn. Kiếp trước, Tô Thanh Nhiên đã chịu nhiều thiệt thòi từ đứa trẻ này. Khó khăn là mới được sống lại. Cô sẽ không nuông chiều nó nữa. Vân Phương, cô đánh nhẹ thế này. Sao nó nhớ được? Tôi biết cô không nỡ. Để tôi giúp cô. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên cầm cây chổi bên cạnh, đánh vài cái vào mông Tiểu Quân. Vừa đánh vừa nói. Giờ không cho nó đau, để nó nhớ. Sau này ra xã hội sẽ chịu thiệt. Có khi còn vào tù. Tô Thanh Nhiên, cô làm gì vậy? Nó chỉ là đứa trẻ. Cô tính toán gì với nó? Vậy đầu tôi bị thương thế nào? Công việc của tôi không liên quan gì đến Thẩm Vân Phương. Sao lại nói tôi cướp công việc của cô ấy? Đứa trẻ nhỏ như vậy, nếu không có ai nói xấu sau lưng, nó có thể nói những lời này sao? Lần này Tiểu Quân sai. Nó thấy mẹ làm việc vất vả. Thương mẹ. Tôi làm thì không vất vả. Động Quốc, nghe Thanh Nhiên đi. Công việc ở xưởng của tôi tuy vất vả, nhưng tôi sẽ cố gắng. Cô thật biết cách tự tâng bốc mình. Không biết, con tưởng công việc của tôi là do cô nhường. Đồ không biết xấu hổ. Mặt dày. Tô Thanh Nhiên, sao cô lại thành ra thế này? Vân Phương là mẹ góa con tôi. Nếu không vì cứu mẹ tôi, Tiểu Quân đã không thành trẻ mồ côi. Chúng ta nợ họ. Dừng lại, đó là nợ của nhà họ Tiêu. Liên quan gì đến tôi? Nếu anh thực sự thấy áy náy, thì cưới cô ấy đi. Như vậy anh có thể chăm sóc họ danh chính ngôn thuận. Nhìn thấy mặt Tiêu Động Quốc đỏ bừng vì tức giận, Tô Thanh Nhiên cảm thấy hả hê. Kiếp trước, cô nhẫn nhịn, nên mới chịu nhiều uất ức. Kiếp này, cô sẽ đối đầu đến cùng. Đối đầu đến khi mọi chuyện thông suốt. Thẩm Vân Phương bên cạnh, nghe Tô Thanh Nhiên bảo Tiêu Động Quốc cưới mình. Dù biết đó là lời nói trong lúc tức giận, nhưng vẫn không khỏi mong chờ. Ai ngờ vừa ngẩng lên, lại thấy Tiêu Động Quốc đang nhìn chằm chằm vào Tô Thanh Nhiên. Trong ánh mắt đó rõ ràng còn có tình yêu. Thanh Nhiên, tôi biết cô nói trong lúc tức giận. Tôi đã hứa với giáo sư Tô cưới cô, sẽ không thể thay đổi. Nhưng tính cách của cô thật sự cần sửa đổi. Sửa đổi gì chứ? Tôi không muốn cưới nữa. Nói xong, cô liền quay trở lại nhà. Nhìn lịch trên tường, rõ ràng là ngày 31 tháng 8 năm 1974. Nước mắt của Tô Thanh Nhiên chảy dài. Cảm ơn trời đất đã cho tôi cơ hội tái sinh. Và tái sinh, trước khi kết hôn, gia đình tôi đều còn sống và khỏe mạnh. Kiếp trước, bố mẹ và anh chị tôi đều là những người trí thức. Trước khi 4 người bị thuyên chuyển, cha giao tôi cho học trò mà ông tin tưởng nhất, Tiêu Động Quốc.
Cháu trai được gửi đến nhà mẹ đẻ của chị dâu. Sau khi thuyên chuyển, chị dâu không chịu nổi điều kiện tồi tàn. Nhân lúc ra sông giặt đồ, chị đã nhảy sông. Sau khi chị dâu mất, anh trai luôn hoảng loạn. Khi đi đốn củi, bị cây đổ đè chết. Mẹ vì quá đau lòng, nên bệnh mãi không khỏi. Vì điều kiện khắc nghiệt và thiếu thuốc, năm sau mẹ cũng qua đời. Chỉ còn cha, gắng gượng qua ngày, cho đến ngày trở về thành phố. Không ngờ sau khi trở về mới phát hiện, cháu trai đã trở thành kẻ du côn. Sau đó còn chết trong một trận ẩu đả. Người con gái duy nhất cũng không hạnh phúc. Sau khi đưa tiền bồi thường cho tôi, cha vội vã đi gặp gia đình ở thế giới bên kia. Kiếp này, tôi nhất định sẽ để cả gia đình sống tốt. Nửa đêm, người góa phụ mang theo con, gõ cửa nhà người đàn ông đã đính hôn. Người đàn ông mở cửa, nhìn đứa trẻ trong vòng tay, rồi vội vã rời đi. Mộng Quốc, Tiểu Quân bị sốt. Đừng lo, tôi sẽ đưa cô đến bệnh viện. Tô Thanh Nhiên bị đánh thức, rồi cô lại nằm xuống ngủ tiếp. Kiếp trước, Thẩm Văn Phương thường dùng Tiểu Quân trói buộc Tiêu Động Quốc. Quả nhiên, ba người họ lãng phí cả đêm. Ngày hôm sau, Tô Thanh Nhiên mở mắt, nghe thấy giọng khàn của Thẩm Văn Phương bên ngoài, cùng với tiếng của hàng xóm. Thẩm Văn Phương lại đang kể lể với mọi người. Ai mà không biết kẻ khổ, kiếp trước tôi không hạ mình kẻ khổ, nên cô mới có cơ hội. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên quấn băng vết thương trên trán, thoa một ít phấn lên mặt, che đôi môi đỏ hồng. Trang điểm xong, Tô Thanh Nhiên giả vờ yếu đuối, xuất hiện trước mặt mọi người. Mọi người về rồi sao? Đêm qua, tôi nghe thấy mọi người ra ngoài. Tôi định dậy, nhưng chóng mặt quá, không dậy nổi. Tiểu Quân không sao chứ? Nhìn vẻ yếu đuối tội nghiệp của cô ấy, mọi người đều ngạc nhiên, hoàn toàn khác với lời Thẩm Văn Phương vừa nói. Đồng chí Thẩm, cô vừa nói Tiểu Quân bị bệnh là do đồng chí Tô đánh. Nhưng tôi thấy, đồng chí Tô đánh đúng. Đúng vậy, trẻ con nghịch ngợm cũng không nên gây thương tích nghiêm trọng như vậy. Đồng chí Tô, vết thương của cô sao rồi? Nghe mọi người nói chuyện, Tô Thanh Nhiên ngay lập tức hiểu ra. Thẩm Văn Phương muốn đổ lỗi việc Tiểu Quân bị sốt cao lên đầu mình, nhưng cô không thể nhận tội này. Tôi không sao. Hôm qua đồng chí Thẩm bàn bạc với tôi về việc đổi công việc. Tôi chưa hiểu ngay, nên tranh luận với cô ấy vài câu. Tiểu Quân hiểu lầm là tôi bắt nạt mẹ nó, nên mới cố ý làm tôi ngã. Đồng chí Thẩm, trẻ con, có sai thì dạy từ từ. Hôm qua chiều tôi thấy Tiểu Quân vẫn bình thường. Chắc chắn là buổi tối cô đánh và mắng nó, khiến nó sợ phát bệnh. Sau này đừng như vậy. Nếu để lại di chứng thì sao? Nghe vậy, mọi người đều thay đổi sắc mặt. Bàn bạc đổi công việc. Một nhân viên văn phòng, một nữ công nhân xưởng. Đổi thế nào? Tiểu Quân thật nghịch ngợm, cần phải dạy dỗ nghiêm khắc. Sắc mặt Thẩm Văn Phương trắng bệch, muốn giải thích, nhưng bị Tô Thanh Nhiên ngắt lời. Đồng chí Thẩm, tôi suy nghĩ cả đêm. Tôi nhường công việc ở văn phòng cho cô. Tôi đi xưởng cũng được. Thật sao? Cậu đồng ý rồi à? Đương nhiên là thật. Nhưng tôi phải tìm chú giám đốc nhà máy trước. Phải được chú ấy đồng ý mới được. Không phải tôi muốn đổi là được đâu. Dù sao đồng chí Thẩm cũng không đủ trình độ. Tôi sẽ cố hết sức. Thẩm Văn Phương chìm trong niềm vui sướng, nghĩ rằng kế hoạch của mình đã thành công. Không nhận ra lời nói mập mờ của cô. Thấy Thẩm Văn Phương vui như vậy, các hàng xóm đều cảm thấy không thoải mái. Thu người có học không sao, không ngờ cùng làm ở xưởng, mà cô ấy làm loạn lại được vào văn phòng. Mọi người lắc đầu, rồi rời đi. Chưa đợi họ đi hết, sợ có biến cố, Thẩm Văn Phương đã vội cầm một xấp tiền. Đồng chí Tô, cầm 100 tệ này đi, xem như tiền thuốc men. Đồng chí Thẩm, cô đã muốn đưa, thì tôi nhận. Tôi sẽ đi bệnh viện kiểm tra. Thanh Nhiên, cô đồng ý tôi rất vui. Sau này tôi sẽ đối xử tốt với cô hơn. Tô Thanh Nhiên cảm thấy buồn nôn, quay người vào nhà. Nhìn Thẩm Văn Phương đang đắc ý, Tô Thanh Nhiên thấy buồn cười. Đúng là ngốc. Kiếp trước Thẩm Văn Phương cũng không đổi được công việc,
Dù sao công việc của tôi cũng không ai thay thế được. Cứ hứa trước, cho cô ít ngọt ngào, đợi xem tôi dạy dỗ cô thế nào. Tô Thanh Nhiên chuẩn bị ra ngoài, nhìn bữa sáng vừa làm xong trên bàn, không nói một lời, nhét hết vào túi. Thanh Nhiên, Tiểu Quân bị sốt cao đêm qua. Trứng này là cho nó. Đồng chí Thẩm, sốt cao không ăn trứng được. Cô đúng là bà mẹ kém cỏi. Động Quốc cũng phải ăn. Dù sao anh ấy cũng bận suốt đêm qua. Thanh Nhiên bị thương ở đầu. Trứng của tôi để lại cho cô ấy. Ăn xong tôi đưa cô đi bệnh viện. Không cần, tôi tự đi được. Tôi sẽ tự nói chuyện với giám đốc nhà máy. Tôi sợ người ta dị nghị nếu anh đi. Cũng được, không cần vội. Hôm nay cô đi khám, mai đi nhà máy. Vết thương này để người khác thấy cũng không hay. Ra khỏi nhà, Tô Thanh Nhiên đi thẳng đến nhà mẹ đẻ của chị dâu, để tìm cháu trai Tô Nam Tinh. Kiếp trước, Nam Tinh được giao cho nhà mẹ đẻ của chị dâu. Cả gia đình đều nghĩ đó là sắp xếp tốt nhất. Dù sao điều kiện gia đình tốt, nuôi một đứa trẻ không vấn đề. Có lẽ vì vậy, chị dâu mới yên tâm ra đi. Nhưng sau đó mới phát hiện, gia đình mẹ đẻ của chị chỉ quan tâm bề ngoài đến Nam Tinh. Khi phát hiện Nam Tinh ngày càng gần gũi với đám du côn, muốn cứu vãn thì đã muộn. Không ngờ, cậu ấy chết để tự bảo vệ mình. Nghĩ đến đây, Tô Thanh Nhiên bước nhanh hơn. Nam Tinh. Nam Tinh. Cô ơi. Nam Tinh, sao cháu ở đây? Hôm nay khai giảng, cháu không đến trường sao? Bà ngoại nói học vô ích. Bà nói nhà mình toàn người học thức, nhưng vẫn không thoát khỏi cảnh này. Cô ơi, cô bị thương rồi. Ai bắt nạt cô vậy? Cô không sao. Hôm qua vô tình va và bị xước nhẹ. Giờ lành rồi. Cháu đã ăn chưa? Tô Nam Tinh cúi đầu và đá chân. Không nói gì, nhưng bụng lại đói cồn cào. Đây, cô mang bánh bao thịt và trứng cho cháu. Nam Tinh ngơ ngác một lúc, rồi nước mắt tuôn rơi. Chuyện gì vậy? Bà ngoại nói trứng để cho em và anh ăn. Rời nhà rồi, lần đầu tiên cháu được ăn trứng. Mẹ cháu không đưa tiền và phiếu cho bà ngoại sao? Tiền và phiếu đều bị bà ngoại giữ. Quần áo của cháu cũng bị bà giữ. Nói cháu nghịch quá. Bắt mặc đồ cũ của anh. Cô ơi, cháu không muốn về nhà bà nữa. Xin cô đưa cháu đi. Được không Nam Tinh? Cô định đi về quê, nhưng điều kiện ở quê khó khăn. Cháu có muốn đi với cô không? Không sợ đâu, miễn là cô dẫn cháu đi. Chịu khổ thế nào cháu cũng chịu. Được rồi, cô có việc cần làm. Xong việc, cô sẽ đến đón cháu. Nhớ đừng nói với bà ngoại. Nói rồi, Tô Thanh Nhiên lấy tiền từ túi, đưa nốt 2 phiếu lương thực. Cháu cầm tiền và phiếu này. Đói thì mua gì đó ăn. Đừng đưa về nhà sẽ bị bà ngoại giữ. Cô yên tâm, ở nhà vẫn có 2 bữa ăn mỗi ngày. Nam Tinh, cháu cố chịu thêm vài ngày. Cô sẽ đến tìm cháu khi có thời gian. Chào tạm biệt Nam Tinh. Tô Thanh Nhiên liền đi lo chuyện về quê. Nhưng cô không đi đến trại tập trung, mà đến nhà bạn học cấp 3 Cố Tiểu Tuệ. Trước đây khi còn học, cô và Cố Tiểu Tuệ có quan hệ khá tốt. Chỉ là lần tranh giành công việc ở xưởng cơ khí này, hai người đã có mâu thuẫn. Điểm văn hóa của Cố Tiểu Tuệ tốt hơn cô một chút. Trình độ ngoại ngữ của cô lại tốt hơn Cố Tiểu Tuệ. Tổng thể không chênh lệch nhiều. Có lẽ nhờ mối quan hệ của bố cô, nên cô mới được nhận. Sau khi Cố Tiểu Tuệ trượt công việc, nhanh chóng bị đưa về quê. Địa điểm gần nơi cha mẹ và anh chị cô đến. Đang nghĩ, Tô Thanh Nhiên đã đứng trước cửa nhà họ Cố. Tiểu Tuệ, cậu đến đây làm gì? Người phụ nữ trước mặt, từ bỏ công việc cao lương ai cũng mơ ước. Quyết định chọn đi về nông thôn. Mọi người đều nghĩ cô ấy điên rồi. Chỉ có cô ấy, người đã tái sinh, mới hiểu. Đây là cách duy nhất để cứu rỗi bản thân và gia đình. Nơi bạn về nông thôn có phải là hợp tác xã Thắng Lợi? Đội sản xuất Hướng Dương. Ừ, đúng rồi. Bạn hỏi cái này làm gì? Vậy thì đúng rồi. Tôi muốn đổi với bạn. Bạn đồng ý không? Công việc ở nhà máy cơ khí tốt thế kia mà bạn không làm.
Bạn lại muốn về nông thôn? Chúng ta vào trong nhà nói chuyện nhé. Có phải anh chàng đó không muốn cưới bạn nữa? Lúc trước tôi đã bảo bạn thế nào? Đừng đặt hy vọng vào một người đàn ông. Đàn ông mà đáng tin thì lợn mẹ cũng biết leo cây. Hơn nữa, nhà anh ta còn có 2 mẹ con kia. Sau này bạn sẽ không có những ngày vui vẻ đâu. Bạn nói đúng thật. Hy vọng bây giờ tôi hối hận vẫn chưa muộn. Đúng rồi, bạn muốn bao nhiêu tiền? Ý bạn là công việc ở nhà máy cơ khí. Bạn định bán với giá bao nhiêu? Đừng nói với tôi là bạn không muốn tiền nhé. 400 là được, bạn giúp tôi lấy ít phiếu nữa nhé. Bây giờ tôi không có phiếu nào cả. Tống Tiểu Huệ há hốc mồm. Không tin nổi cái giá này. Cách đây không lâu có người đã bỏ ra 600 tệ. Mới mua được một công việc trong xưởng cơ khí. Còn công việc văn phòng chắc chắn còn đắt hơn. Bạn thật sự quyết tâm rồi. Bạn đừng vội mừng. Tôi có điều kiện đó. Tôi định dẫn cháu trai tôi cùng về nông thôn. Nhưng nó còn nhỏ quá. Bạn có thể nhờ người nhà giúp đỡ. Tìm cách lo liệu không? Được thôi, mình nhớ anh bạn lấy vợ sớm. Cháu mình năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Lúc đó mình sẽ nhờ bố mình lo liệu. Khai khống tuổi cháu mình lên vài tuổi. Không đủ 16 thì cũng phải được 13, 14 tuổi nhỉ? Cháu mình mới 6 tuổi. Cái gì, mới 6 tuổi à? Cố Tiểu Huệ vỗ vỗ đầu. Cuối cùng hiểu tại sao Tô Thanh Nhiễm chỉ đòi 400 tệ. 6 tuổi thì khó mà lo liệu. Nhưng bạn đừng lo. Bây giờ mình đi gặp bố ở nhà máy. Nhờ ông nghĩ cách giúp. Được rồi, mai mình sẽ gặp bạn. Thấy cô định đi. Lục Tiểu Huệ liền đứng dậy kéo lại. Mình có ý này. Bạn có thể nhận cháu làm em. Dẫn em về nông thôn dễ nói hơn dẫn cháu. Bạn không biết đâu. Các bà ở quê thích buôn chuyện lắm. Thôi, nói dối một lần phải dùng nhiều lần để lấp. Bạn cứ nói là ở nhà chỉ còn mình và cháu. Mình chỉ có thể đưa nó theo về nông thôn. Được, giao cho mình. Nói xong, hai người liền hành động ngay. Rời khỏi nhà Cố, Tô Thanh Nhiễm lại lập tức đến bệnh viện. Thẩm Vân Phương là người xảo quyệt. Hôm nay lấy 100 tệ, nói là đi bệnh viện. Nếu không mang thuốc về, không biết lại gây chuyện gì nữa. Quan trọng nhất là sắp về nông thôn rồi. Ở vùng sâu khó mà chữa bệnh, nên cần chuẩn bị thêm thuốc men cho gia đình. Khi về đến nhà, Tiêu Đông Quốc và Thẩm Vân Phương chưa về. Chỉ có Tiểu Quân ở nhà. Thấy Tô Thanh Nhiễm về, nó lập tức chạy vào nhà. Tô Thanh Nhiễm cũng không thèm để ý. Đi thẳng vào phòng thu dọn hành lý. Khi mới từ nhà đến, mang theo gần 1,0 tệ và nhiều phiếu làm của hồi môn. Trước đây nghĩ sắp kết hôn. Tiêu Đông Quốc là đàn ông nên không hiểu. Cô ấy ra tay, mua hết vật dụng lớn nhỏ trong nhà. Tiện thể mua luôn đồng hồ, bút máy và xe đạp cho anh ấy. Bây giờ, nhiều thứ bị mẹ con họ chiếm dụng. Chưa hết, chiếc váy mua cho đám cưới cũng bị Thẩm Vân Phương mượn mặc, mà chưa trả lại. Kiếp trước mình thật khờ. May mà có thói quen ghi chép. Những đồ nội thất và quà cho Tiêu Đông Quốc đều có giá trị, đồ lớn trước khi đi phải lấy lại. Nếu không mang được, thì nghĩ cách bán đi đổi tiền. Còn những thứ mẹ con Thẩm Vân Phương ăn mất, cũng phải tìm cách đòi lại. Đúng lúc này, nghe thấy tiếng động, Tiêu Đông Quốc và Thẩm Vân Phương cùng về. Nghe thấy họ về, Tiểu Quân đang trốn trong phòng, khóc chạy ra. Mẹ, cuối cùng mẹ cũng về. Mẹ, con sắp chết đói rồi. Sáng sớm bà ta đi đâu đó, mà giờ vẫn chưa về. Người đàn bà xấu xa, bà ta đã về từ lâu rồi. Nằm trong phòng không làm gì, cả cơm cũng không nấu.
Tô Thanh Nhiễm cười lạnh lùng, viết nốt hàng cuối. Sau đó cầm sổ sách và thuốc từ bệnh viện. Đi ra ngoài. Nó gọi bà ta là người đàn bà xấu xa. Thằng bé này bị đánh vẫn không chừa. Người lớn các bạn chiều chuộng quá. Thanh Nhiễm, xin lỗi bạn. Có lẽ Tiểu Quân đói quá nên mới nói linh tinh. Mình sẽ dạy dỗ nó. Được rồi, tối nay mình ăn gì đây? Làm việc cả ngày mệt mỏi rồi. Chắc là đói lắm rồi. Mình chiều nay mới từ bệnh viện về. Bác sĩ nói trán mình bị thương nặng. Bị chấn động nhẹ. Phải nằm nghỉ. Không được làm việc nặng. Mấy ngày này bạn phải nấu ăn. Nụ cười trên mặt Thẩm Vân Phương lập tức tắt. Ánh mắt không hài lòng nhìn Tiêu Đông Quốc. Đông Quốc, em còn phải đi làm ban ngày. Bác sĩ kê nhiều thuốc thế này, chứng tỏ vết thương nghiêm trọng. Vân Phương, mấy ngày này bạn chịu khó. Trưa mình sẽ mang cơm về từ căng tin. Bạn chỉ cần làm bữa sáng và tối thôi. Thẩm Vân Phương cố gắng kìm nén. Vừa vào bếp đã hét lên. Thanh Nhiễm, hôm nay bạn về không tiện thể mua rau sao? Thường ngày đồ ăn đều do Tô Thanh Nhiễm mua. Không mua gì thì nấu gì. Tô Thanh Nhiễm nghe bà ta còn dám nhắc đến việc mua rau. Liền mở sổ sách ra. Nửa tháng trước khi tôi đến, mang theo 1,0 tệ tiền mặt. Đã tiêu hết sạch rồi. Buổi sáng 100 tệ tiền thuốc của các người. Ở bệnh viện kiểm tra hết cả rồi. Sau này còn phải tiếp tục khám. Tôi đâu còn tiền mua rau. Thẩm Vân Phương nghe thấy 100 tệ đã tiêu gần hết. Lập tức kích động đi tới. Ban đầu còn định lấy 100 tệ này làm tiền ăn của tôi và Tiểu Quân. Từ từ kiếm lại từ Tô Thanh Nhiễm. Giờ đã bị cô tiêu hết. Thế thì còn gì nữa? Thanh Nhiễm đi khám bệnh thôi mà. Sao lại tiêu 100 tệ? Nói gì mới nửa tháng. Làm sao mà tiêu hết 1,0 tệ? Ghi rõ ràng ở đây. Từng khoản một. Bà tự xem đi. Thẩm Vân Phương xem xong sổ sách. Liền cười nói. Cô và Đông Quốc sắp kết hôn. Từ giờ là người một nhà. Có những thứ không cần tính chi ly như vậy chứ. Ai là người một nhà với bà? Tôi biết bà sẽ chơi chiêu này. Nhưng tôi cũng không mong lấy lại tiền ngay. Chúng ta bắt đầu từ những cái đơn giản, lần lượt thu lại từng cái nhé. 4 người sống chung một mái nhà. Mỗi ngày chỉ mình cô làm việc. Không chỉ vậy, thứ cô mua đều bị họ cướp mất. Chỉ vì 3 người biết cô nhu nhược, chỉ biết nhẫn nhịn. Nay cô tái sinh trở lại. Phải bắt 3 người trả gấp đôi. Nửa tháng tiền gạo, dầu và rau của chúng ta, tổng cộng là 32 đồng. Chia đều cho 4 người mỗi người 8 đồng. Thẩm Vân Phương sững sờ. Anh nghĩ, Tô Thanh Nhiễm cam tâm tình nguyện bỏ tiền cho họ ăn uống. Sao lại tính toán? Người thân, anh nhầm rồi. Mới nửa tháng. Sao tốn nhiều thế? Hơn nữa tôi chỉ là công nhân thời vụ. Một tháng có 23 đồng. Trừ 16 đồng thì sống sao? Khi tôi đến, bếp thiếu đủ thứ. Không cần sắm à? Ngày nào tôi cũng xếp hàng mua thịt. Không vào bụng các người à? Thanh Nhiễm, sau này sống đừng hoang phí vậy. Tôi chưa nói anh. Lúc ăn thịt anh không ăn ít đâu. Được, tôi trả. Thẩm Vân Phương định không trả. Không ngờ Tiêu Động Quốc đồng ý trả ngay. Khiến anh bối rối. Người thân, tôi ăn không nhiều. Mà Tiểu Quân còn nhỏ. Cũng ăn ít. Thẩm Vân Phương, da mặt anh dày thật. Anh ăn bao nhiêu tự biết. Nhìn con anh như ma đói đầu thai. Còn nói ăn ít. Thẩm Vân Phương run lên vì giận. Chỉ biết nhìn Tiêu Động Quốc với mắt ngấn lệ. Hy vọng anh nói giúp mình. Nhưng Tiêu Động Quốc đang nghĩ. Sao Tô Thanh Nhiễm lại đòi tiền?
Cô đâu phải người so đo tiền bạc. Chắc là hôm qua Tống Tiểu Quân vào viện. Không về. Cô giận và ghen. Xem tôi dỗ thế nào. Đây, tôi trả, phần Vân Phương và Tiểu Quân tôi cũng trả. Thế là hết. Được, tiếp theo. Sao thế nhỉ? Sao anh không giận? Tôi tiêu tiền cho người khác. Mà vị hôn thê không cản. Đồng chí Thẩm, trước đây cô mượn nhiều quần áo của tôi. Cô béo hơn tôi nhiều. Chắc đã làm rộng. Nên phải trả tiền tôi. Không mai tôi không có đồ gặp quản đốc. Ô, bao nhiêu? Tôi trả ngay. Mai phải nói tốt cho tôi. Tôi không tính nhiều. 3 bộ đều mua ở cửa hàng bách hóa. Tổng cộng 30 đồng. 30, sao không đi cướp? Si, lúc trước muốn lợi dụng. Toàn chọn đồ đắt. Tôi không định lợi dụng cô. Động Quốc, anh biết mà. Từ nhỏ tôi đã ghen tị với các cô gái thành phố mặc váy đẹp. Nên mới mượn. Tiêu Động Quốc, đồng chí Thẩm là em gái anh. Trông cô ấy là ân nhân của anh. 30 đồng này anh trả dùm đi. Vừa nói xong, Tiêu Động Quốc nhìn Tô Thành Nhiễm không tin nổi. Anh vừa trả tiền cho mẹ con Thẩm Vân Phương. Là để chọc tức Tô Thành Nhiễm. Ai ngờ cô không giận. Lại còn bắt anh mua 3 bộ đồ cho Thẩm Vân Phương. Thấy Tiêu Động Quốc mặt khó coi, mà chưa chịu đáp ứng. Thẩm Vân Phương lo lắng. Động Quốc, em không muốn tiền anh. Chỉ là lương em chưa nhận. Em hơi kẹt. Anh trả giúp em trước nhé. Mấy năm qua em tiêu nhiều cho mẹ con anh. Tiền viện phí cũng em trả. Anh sao có thể không có 30 đồng. Vân Phương, tôi cũng đang kẹt. Cô xem có bao nhiêu trước. Không đủ tôi bù. Thẩm Vân Phương sững sờ. Cô không tin. Tiêu Động Quốc luôn đồng ý mọi yêu cầu. Mà vì 30 đồng lại nói vậy. Thẩm Vân Phương tức giận về phòng. Rồi ôm hộp bánh ra ngoài. Sao vừa đúng 15 đồng? Không phải cô giấu tiền đi. Để Tiêu Động Quốc bù à? Không, tiền tôi đây. Thôi, Tô Thành Nhiễm. Tiền còn lại tôi bù. Sau này là người một nhà. Làm vậy làm gì? Si, thế có phải tốt hơn? Đúng rồi, hai người đưa phiếu gạo và tem phiếu đây. Cô lấy phiếu làm gì? Mua đồ này nọ không cần phiếu à? Sau này còn muốn ăn không? Còn cô, đồng chí Thẩm, cô còn muốn công việc này không? Không thì coi như tôi chưa nói. Tất nhiên muốn, vì công việc này. Tôi đã đưa cô 100 đồng rồi. Cô nói gì? 100 đồng là tiền thuốc và dinh dưỡng của tôi. 100 đồng mua việc văn phòng. Cô điên à? Tô Thành Nhiễm nói càng lớn. Sân ngoài đã đông người xem. Tiêu Động Quốc vội kéo Thẩm Vân Phương. Đừng nói nữa, Thành Nhiễm nói đúng. 100 đồng là tiền dinh dưỡng và thuốc. Việc là tự nguyện đổi. Không mua bán gì. Cô đưa tem phiếu ra mau. Thẩm Vân Phương cũng lo chọc giận Tô Thành Nhiễm. Việc này hỏng mất. Chỉ cần đổi việc. Sau này không lo tiền và tem phiếu. Nghĩ vậy, Thẩm Vân Phương vào phòng tìm tem phiếu. Nào ngờ Tô Thành Nhiễm theo vào. Lấy hết tem phiếu của cô. Là người một nhà. Cô giấu làm gì? Tôi suýt quên. Lần trước tôi mua mạch nha và đồ hộp. Đều bị cô lấy. May cô chưa bóc. Tôi không tính tiền cô. Mai tôi mang sang nhà quản đốc. Kẹo cưới và bánh quy của tôi. Tôi nhớ Tiểu Quân lấy. Người thân, xin lỗi. Tiểu Quân ham ăn quá. Ăn hết rồi. Thôi, đưa tiền đây. Kẹo 3 đồng. Bánh 4 đồng. Tiền mua đồ cho quản đốc cũng cô trả. Mạch nha 8 đồng một hộp.
Đồ hộp 2 hộp 2 đồng 4. Tổng cộng 25 đồng 4 hào. Sao đắt thế? Lúc ăn không kêu đắt. Giờ kêu à? Cô đang không có tiền. Đợi có lương trả tôi. Không thì đừng mong có việc. Ra ngoài, Tiểu Động Quốc cũng đưa tem phiếu. Tô Thành Nhiễm nhận hết. Con làm bộ bôi thuốc. Tưởng Thanh Mai trúc mã cùng lòng. Không ngờ giấu giếm. Thôi, cảnh mẹ quá con côi. Giấu chút cũng phải. Nói xong, vui vẻ đi vào, túi đầy tiền và tem phiếu. Tôi nằm chút. Xong cơm gọi tôi. Trứng sáng nay luộc kỹ quá. Cô chú ý đi. Động Quốc, xem anh ta kìa. Hừ, nghe cô ấy đi. Mau nấu cơm. Cũng tạm, 54 đồng. Còn nhiều tem phiếu. Vài ngày nữa hai người lĩnh lương. Lại lấy tiếp. Trưởng phòng trước đây phát hiện một cảnh lạ. Người phụ nữ này rõ ràng đã thi đỗ công việc tốt nhất thành phố. Nhưng cô ấy lại muốn nhường công việc này cho người khác. Và còn khăng khăng muốn về vùng nghèo khó nhất. Con này, con có biết con đang nói gì không? Có phải ai bắt con đổi việc không? Yên tâm, việc của con không ai có thể thay thế. Thấy trưởng phòng Mã nổi giận, Tô Thành Nhiễm thấy mũi cay cay. Kiếp trước chú Mã kiên quyết không đồng ý. Còn luôn che chở cô. Chú Mã, trước khi bố cháu đi đã hỏi ý kiến cháu. Hỏi là về quê hay lấy chồng. Lúc đó sợ nông thôn khổ. Nên cháu nghĩ lấy chồng ở lại thành phố. Cháu tưởng nhà Tiêu Động Quốc chăm chỉ. Ai ngờ nhà họ lại như vậy. Bây giờ ép cháu nhường việc cho Thẩm Vân Phương. Sau này còn quá đáng hơn. Cháu biết mình chọn sai rồi. Không muốn sai tiếp nữa. Tên Động Quốc thật không ra gì. Chú đi tìm nó. Chú Mã đừng đi. Cô quá không tốt. Dù chú giải quyết được, sau này còn chuyện khác. Giờ cháu nghĩ kỹ rồi. Cháu nhất định không lấy anh ta. Vậy thì thôi. Con cứ đến đây ở. Chú và thím sẽ lo cho con. Giờ con đã có việc chính thức. Cũng không cần về quê. Để thím từ từ lo liệu. Nhà máy mình nhiều chàng trai tài giỏi lắm. Chú thím, cháu về quê không vì gì cả. Chỉ vì muốn gần bố mẹ anh chị thôi. Chăm sóc họ tốt hơn. Điều kiện ở lâm trường quá tệ. Cháu sợ họ không chịu được. Tô Thành Nhiễm vừa nói, vừa kể về việc muốn đổi với Cố Hiểu Huệ. Cho chú Mã nghe. Chú Mã đồng ý nhé. Giờ cháu chưa vào nhà máy. Mà nhà máy đã có nhiều lời đồn. Ở lại đây cuộc sống cũng không tốt hơn. Về quê đổi môi trường tốt hơn. Được rồi, con cứ về quê xem sao. Nếu hối hận thì nói với chú. Chú sẽ tìm cách đưa con về thành phố. Đợi chú viết mẩu giấy. Con đưa cho đồng chí Cố. Lúc đó cho cô ấy đến văn phòng báo cáo. Chú Mã còn chuyện muốn nhờ. Chuyện về quê chưa gấp. Cháu muốn để sau khi đi rồi bạn cháu mới đi làm. Tránh việc nhà Tiêu Động Quốc làm ồn. Yên tâm, lát nữa chú đi công tác. Vài ngày không ở đây, họ hối thúc con. Cứ nói đợi chú về. Dạ cảm ơn chú Mã. Trước khi rời đi, hai vợ chồng chú Mã ép cô nhận một phong bì. Bố cháu trước đây giúp chú nhiều lắm. Ban đầu chú định đợi con vào nhà máy rồi bù đắp. Giờ con về quê chăm sóc họ, thì mua thêm đồ mang về. Coi như tấm lòng của vợ chồng chú thím. Nếu con không nhận, chú không đồng ý con về quê. Sau này đừng nói quen biết chú. Cầm theo mấy thứ này nữa. Cháu sẽ ghi nhớ ơn nghĩa của chú thím suốt đời. Rời nhà chú Mã, Tô Thành Nhiễm mở phong bì ra xem. Bên trong có 10 tờ tiền giấy lớn. Còn có một số tem phiếu lương thực và vải. Thời buổi này ai cũng khó khăn. Dù là nhà trưởng phòng, cũng không thể giàu có gì. Tô Thành Nhiễm biết ơn cất tiền và tem phiếu. Rồi đi xe đạp đến nhà Cố. Sao rồi, trưởng phòng đồng ý chưa? Rồi, trưởng phòng Mã có ấn tượng về cậu. Biết cậu và tôi thành tích tương đương. Đồng ý để cậu thay tôi đi làm.
Con bảo tôi đưa mẩu giấy này cho cậu. Ồ, thật là song hỷ lâm môn. Thanh Nhiễm, đội trưởng Dương Sơn đã lo xong. Cậu có thể đưa cháu trai đi. Bên văn phòng trí thức cũng nói, chỉ cần đội đồng ý nhận, họ sẽ không gây khó khăn. Nhưng có vấn đề, quan hệ lương thực của cháu cậu tạm thời chưa chuyển được. Tạm thời không có chỉ tiêu của đội. Cũng không được chia lương thực từ công điểm. Không sao, tôi vốn không trông mong. Chuyển quan hệ lương thực của cháu qua. Chỉ cần đội đồng ý nhận, chúng tôi đã rất hài lòng rồi. Bà Cố cầm mẩu giấy, xác nhận là chữ của trưởng phòng mã. Vội vàng lấy phong bì từ túi ra. Cô Tô, bên trong có 700 đồng. Và vài tem phiếu. Nơi đội trưởng Dương Sơn khó mua đồ. Cô nên chuẩn bị thêm đồ mang đi. Chú, tôi và Hiểu Huệ nói là 400. Cầm lấy, 300 còn lại là phí ổn định trí thức. Chú tưởng tôi không biết à? Mấy năm nay văn phòng trí thức dần dần bỏ phí ổn định. Dù còn, cũng không thể nhiều như vậy. Cô Tô, cô cứ nhận đi. Công việc kia trước đây 400 đồng bán cho Hiểu Huệ. Chúng tôi lại không yên tâm, sao cũng được. Với lại, Hiểu Huệ đã nói về hoàn cảnh nhà cô. Sau này cô còn nhiều chỗ cần tiền. Đúng vậy cô Tô, cô còn trẻ, không biết giá cả. Cũng không biết khó khăn khi không có tiền. Nhưng chúng tôi không lừa cô, chiếm nợ của cô. Đúng vậy, Thanh Nhiễm. Nghĩ đến việc cậu thay tôi chịu khổ ở nơi đó. Tôi thấy khó chịu, tôi không muốn áy náy cả đời. Cậu nhận đi. Thấy ba người thuyết phục, Tô Thanh Nhiễm vui vẻ nhận lấy. Cảm ơn chú, cảm ơn cô. Vậy cháu không khách sáo. Khi Tô Thanh Nhiễm chuẩn bị đi văn phòng trí thức, làm thủ tục về quê, ba người mới để ý thấy chiếc xe đạp mới tinh ngoài cửa. Thanh Nhiễm, xe đạp này của cậu à? Ừ, tôi mua hơn chục ngày trước. Thật tốt, tôi cũng muốn mua xe đạp. Nhưng không sao có được vé. Tô Thanh Nhiễm định vài ngày nữa mới bán chiếc xe này. Thấy Cố Hiểu Huệ muốn, liền thuận miệng hỏi. Cậu muốn không? Tôi có thể chuyển cho cậu, không cần vé. Thật không? Cậu bán xe? Đúng vậy, về quê không tiện mang đi. Bố mẹ Cố nghe cô muốn bán xe. Cả hai phấn khởi, vây lại. Xe như mới. Xe Phượng Hoàng 28 này ít nhất phải 150 kể cả vé. Nhà tôi xa xưởng cơ khí. Nếu có xe đạp, Hiểu Huệ đi làm sẽ tiện hơn. Xe mới có giá đó. Chú thím, giá xe cũ cháu không rõ. Các chú thím cứ trả theo ý. Bố mẹ nghe vậy, vội quay vào nhà. Một lát sau đưa ra một xấp tiền. Vé xe đạp ở chợ đen cũng đắt lắm. Nhưng cô giờ không có nhiều tiền. Cô đưa cháu 180, nếu cháu đồng ý, cô sẽ lấy. Cô, cháu thật sự rất cảm ơn. Đây là chìa khóa, cô cầm lấy. Có chuyện gì cần giúp cứ tìm cháu. Còn một chuyện là trước khi về quê, ở xưởng cơ khí. Tôi biết rồi, tôi sẽ đợi cậu về quê mới báo cáo. Bố tôi cũng là nhân viên cũ ở xưởng cơ khí. Nếu họ Thẩm dám làm ồn, không tha cho hắn. Chia tay Cố Hiểu Huệ xong, Tô Thanh Nhiễm lập tức đến văn phòng trí thức. Thuận lợi làm xong thủ tục về quê. Xác nhận lại địa điểm. Xác nhận lần nữa là tuần sau đi. Lúc này cô mới yên tâm. Làm xong mọi việc, Tô Thanh Nhiễm không vội về nhà họ Tiêu, mà ở ngoài đợi đến trời tối. Nhân trời tối lén về nhà mình. Kiếp trước bố đã chôn tài liệu nghiên cứu quan trọng ở trong vườn. Nhưng chôn quá vội. Những tài liệu này sau nhiều năm đã biến thành bùn. Sau khi về thành phố bố vẫn buồn. Giờ có cơ hội, chắc chắn phải tìm cách cứu vãn. Cô nỗ lực đào đất. Nhanh chóng tìm thấy một chiếc hộp gỗ. Mở ra. Bên trong đúng là tài liệu quý của bố. Nhưng điều khó hiểu là dưới tài liệu có một hòn đá cháy đen. Chưa kịp suy nghĩ, máu từ tay bị sức khi đào đất. Bị hòn đá hút hết sạch. Tiếp theo là một vết nứt. Tô Thanh Nhiễm bị hút vào xoáy nước.